Một buổi sáng đẹp trời, mèo Mew dạo chơi trong rừng. Nắng chiếu qua tán lá, chim hót líu lo, Mew cảm thấy thật vui vẻ. Đột nhiên, Mew nghe thấy tiếng khóc nhỏ nhẹ. Mew liền bước lại gần và thấy bạn sóc con đang ngồi bên một hố đất, mắt rưng rưng. Sóc con nói trong tiếng nấc: hạt dẻ của mình bị rơi xuống hố rồi, mình không lấy lại được. Làm sao bây giờ? Sóc con buồn bã cúi đầu. Mew xoa cằm suy nghĩ. Mew nhìn xuống hố, nó khá sâu, nếu nhảy xuống lấy thì lại khó trèo lên. Mew phải tìm một cách thông minh hơn. Mew đảo mắt nhìn xung quanh, rồi reo lên: mình có cách rồi. Cậu nhặt một cành cây dài gần đó và cẩn thận thả xuống hố. Sóc con vui sướng, nhanh nhẹn trèo xuống theo cành cây, nhặt lấy hạt dẻ yêu quý. Cậu ôm chặt lấy nó, miệng cười rạng rỡ và nói: cảm ơn Mew nhiều lắm, không có bạn, mình không biết làm sao nữa. Mew mỉm cười, vẫy đuôi vui vẻ. Các bé ơi, giúp đỡ bạn bè khi gặp khó khăn là một điều tốt. Khi chúng ta giúp người khác, niềm vui cũng lớn hơn rất nhiều. Hãy luôn sẵn sàng giúp đỡ bạn bè nhé.